Hello, xin chào mọi người đã mừng đến với channel của mình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review và nêu cảm nhận về một sản phẩm thực sự là ngon của Edra. Thì hôm nay mình mang đến cho mọi người là con bàn phím EK3108 EK387 Pro Gateron của Edra. Nhân tiện qua thì mình giới thiệu cho mọi người thì đây là một con bàn phím chỉ với mức giá tầm khoảng 980.000, nhưng nó sở hữu toàn bộ những cái linh kiện và những cái bảng mạch, thậm chí bảng mạch và switch và cái stable thì gọi là tốt nhất trong tầm giá này. Thì nay mình sẽ giới thiệu cho bạn đây là con Edra 387 Pro Switch Gateron, và trên tay của mình hiện tại là con Gateron này sử dụng con Gateron Red Switch. Thì mang cho mình là con Red Switch thì có mang cho mình thì nó sẽ sử dụng cảm giác đánh rất là linear là cảm giác đánh rất là nhẹ. Một là nhẹ, hai là khi bạn đánh mình sẽ bắn máy hay là chơi game thì nó không có cảm giác bị flex, nó rất là nhẹ. Và cái con switch này nó đi sẽ đánh tuột, đánh thẳng, nên cảm giác đánh rất là thoải mái. Khi mình trải nghiệm con phím này cũng được khá là lâu rồi, tầm khoảng 1 tháng 2 tháng, thì con bàn phím này mang lại cảm giác đánh cho mình rất là tốt, rất là hoàn thiện. Cảm giác đánh của nó không khác gì một con Red của Cherry Switch hết. Thì đây là một bàn phím giá 980, sản xuất là một có nhà sản xuất ở Việt Nam. Thì chúng ta nhìn sơ qua về sản phẩm thì có thể thấy rằng cái chất liệu của nó là bằng nhựa, nhưng cái case của nó cũng là bằng nhựa luôn. Nhưng đặc biệt là một điều rằng là nó rất cứng và đầm. Khi bạn để trên bàn đánh, cảm giác dê lực, cái cảm giác mà nó bị xê dịch thì rất là ít, không bị quá nhiều. Vì nó có cho mình nữa là những cái đế giữ cho trên bàn thì rất là tốt, rất là chắc chắn. Nhưng có một điều là mình thấy hơi thất vọng là cái keo họ dán trên con bàn phím Edra 387 này thì nó không được tốt như mình nghĩ. Tại vì khi mình có thời gian mình xài và trải nghiệm con bàn phím này thì bàn phím của mình thì nó đã bị tụt hết hai cái chân đế chống trượt của con bàn phím này. Còn bên lại thì mình không có xài tại vì mình thiết kế tay cao để cảm giác đánh nó rất là tốt hơn. Đó, nên mình quyết định là sử dụng hai chân đế này. Đế stand này rất là nhiều nên nó dẫn đến cái việc nó bị chóc mất những cái phần cao su nằm trên đế stand. Nên vì thế nếu mà mình đã xài bàn phím này lâu, cảm nhận rất là kỹ về con bàn phím này, nên cảm giác mình đưa ra và review về cái sản phẩm này sẽ là tốt nhất, mang đến cho các bạn được cái đánh giá chi tiết tốt nhất về con sản phẩm Edra 387 Pro Gateron này. Thì theo như mình nói là cảm giác đánh của con này là như một con Red Cherry Switch, thì đúng, nó rất là tốt. Mình đánh bàn phím này, mình đánh rất là nhẹ. Khi bạn đánh nhiều người cảm giác khi mà đánh con Red Switch này như là không quen được. Thì cái Red Switch thì nó dùng để chơi game, nhưng mình đánh con Red Switch này mình lại đánh rất là thích, nó nhẹ mà các bạn đánh rất là nhanh, giống như mình bấm xuống nó ăn liền, rất là thoải mái khi mà bạn đánh văn bản hay là chơi game cũng rất là tốt. Thì chúng ta nhìn sơ qua về bề mặt của con Edra 387 này thì mình thấy được rằng là con này được đánh giá rất là tốt. Một số con Leopold đời tầm cao cấp mà nhưng nó vẫn xài con USB Type-C đời cũ, USB micro SD đời cũ chứ mình nhầm. Thì con này đã cho mình trang bị của nó cho mình là một con USB Type-C, mang lại cảm giác rất là tốt khi mà chơi game. Mà khi mà bạn không cần nhìn phím như này, bạn đúc là dễ dàng hơn khi nhìn cái khớp, xong đẩy con bàn phím vào gắn vô đúng cái chỗ mà mình cho bây giờ thì nó là ăn ngay lập tức, nó khớp ngay lập tức, rất là cảm thấy rất là thoải mái, rất là dễ dàng và tiện lợi khi sử dụng. Thì nhìn về những cái cảnh quan bên ngoài của con bàn phím Edra 387 Pro Gateron này thì mang trên thân hình nó là một bộ keycap rất là đẹp và rất là huyền thoại của bên hãng Leopold, là con Sky Dodge. Thì mình sẽ cho mọi người thấy rằng
layout bàn phím của con này qua đây. Thì layout của bàn phím này á sử dụng cũng là cô dùng cherry profile luôn. Hơn nữa là những cái stable hay là những cái state của con này, những cái của trong những cái nút lớn này thì nó đều là theo phiên bản của cherry. Và ngoài ra nhìn về keycap của nó thì bạn rất là ấn tượng với nó về một keycap tuyệt đẹp mà chỉ có trên những sản phẩm cao cấp. Đó chính giờ mình có thể ví dụ như một loại bàn phím cao cấp mà sở hữu bàn phím này hạng limited, đó chính là Lenovo FC5R Sky Dodge. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn thấy cái một con keycap của bàn phím. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người thấy rằng là keycap của bàn phím này nó ngon và xịn như thế nào. Đây mình sẽ cho bạn thấy để mình lấy nét không này. Mình lấy nét bằng tay thôi. Ok, đây là layout keycap của con bàn phím này. Layout keycap con này là đây, layout của nó layout TKR87 cùng với keycap, sử dụng keycap của tương tự như là layout keycap của Lenovo Sky Dodge, rất là đẹp, rất là thanh nhã, thanh lịch, lịch lãm. Thì đó mình đã cho mình thấy đó. Thì chúng ta sẽ quay lại trở về chỗ cũ để cùng nhau trải nghiệm sản phẩm này nhé. Ok. Thì thông qua sản phẩm này mình được đánh giá nó rất là tốt vào cái sản phẩm này. Nhưng các bạn có thể thấy nhiều ưu điểm của con bàn phím này mình đã giới thiệu cho mọi người. Đó chính là keycap đẹp, thiết kế đẹp, còn thêm một cái mình đã nói là cái case này rất cứng, chỉ là bạn bẻ không được, không hề là nó cực kỳ cứng cáp nữa, mà bạn không thể làm méo nó bằng hai tay được, thậm chí là các bạn đập với nó không gãy. Nên hơn nữa là nó rất là xịn, nó rất là cứng cáp. Còn hơn nữa mình có một cái tiết lộ mà mình thậm chí là Ezra không đưa vào nó trong những cái chi tiết về những cái review của sản phẩm. Thì đó, bo mạch con bàn phím này mình thấy nó rất là tốt luôn, rất là xịn luôn. Thì có một lần mình ngày xưa mình xài thì một con Asus, con laptop Asus, thì cái bàn mình xài laptop nó, bản mạch của nó rất là dễ, bản mạch của nó rất là dễ hư, không ngon như là bàn phím của Era 387 Pro. Bản mạch con này á, theo như mình cảm nhận là cái bản mạch nó rất là tốt, với gia công bản mạch cho đến thiết kế bản mạch bên trong của nó rất là tốt, rất là xịn, mang đến cảm giác đánh không delay cho mọi người. Và hơn nữa là mình thề luôn, đây cái bản mạch này của mình đã từng bị chịu ảnh hưởng của những loài động vật như kiến nè. Tại vì một thời gian mình sẽ không sử dụng mà mình sẽ đưa bàn phím này cho em mình sử dụng, thì nó sẽ thường thì nó bị kiến, nhưng mà nó hoàn toàn không hề bị hư hại hay bị gì trong khoảng thời gian trải qua những cái gọi là ảnh hưởng về mặt vật lý khác. Thì nói chung là bản mạch này rất là tốt nha, rất là xịn, rất là cứng cáp luôn. Giờ thì chúng mình sẽ cùng nhau đi qua bên phần đánh giá về phần một cái bài mình sẽ review về cái cảm giác gõ của bàn phím này. Thì bây giờ mọi người sẽ cùng mình nghe một đoạn mình đánh con bàn phím EK3107387 Pro Gateron này, con bàn phím tuyệt đẹp và rất là hoàn mỹ trên một cái bàn rất là nhỏ nhưng đẹp và hơn nữa là đẹp. Thì bây giờ mình sẽ cùng cho bạn nghe về cảm giác gõ của con bàn phím Era 387 Pro Gateron này, cảm giác đánh và những gì nó thể hiện qua cái bài test này. Thì các bạn sẽ thấy được rằng sản phẩm này ngon và so với cái mức giá của nó như thế nào. Chỉ 980.000 một sản phẩm trang bị Bluetooth Pro Gateron xịn.
Đây là cảm giác đánh của mình trên con bàn phím Edra 387. Và bây giờ mình sẽ kết thúc video và chúc mừng chúc các bạn sẽ có một ngày vui vẻ và cuối tuần hạnh phúc bên gia đình. Mình xin chào và tạm biệt mọi người.